Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Nghệ thuật sáng tạo. Hôm nay tôi sẽ giới thiệu với các bạn một tác phẩm mới. Đó là tôi sẽ sáng tạo ra một gốc cây mộc làm bằng xốp và xi măng. Cây này được dành cho những người yêu cây cảnh hoa lan mà không mua được gốc cây gỗ thật. Các bạn có thể làm bằng xi măng hình gốc cây giả gỗ để treo các nhánh lan yêu thích của mình. Ưu điểm của những gốc cây này là không bao giờ hỏng, bền vĩnh cửu. Xin mời các bạn hãy chú ý đón xem.
Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video. Nếu thấy hay, hãy đăng ký kênh để nhận những video tiếp theo. Xin chân thành cảm ơn.